Một con gà quay nóng hổi, vàng, thơm đặt ngay ở siêu thị, giá 4,99 đô la Mỹ, quy ra tiền Việt đâu đó khoảng 130.000 đồng. Ăn được 2 đến 3 bữa và thịt thì rất là nhiều. Trong khi ở Việt Nam, một con gà ta luộc đàng hoàng đã dễ dàng vượt mốc đó, còn gà quay thì chắc chắn là cao hơn như vậy rồi. Vì sao ở Mỹ, một nước có chi phí lao động, lương tối thiểu cao, đắt đỏ, lại bán gà quay rẻ hơn cả Việt Nam? Thì cái câu trả lời nó không chỉ nằm ở con gà mà nằm ở cách người Mỹ làm kinh doanh, tổ chức sản xuất và bán lẻ của mình. Và chúng ta đang nói đến gà quay Costco siêu rẻ, rẻ hơn cả Việt Nam. Costco đây là một chuỗi cửa hàng của Mỹ hoạt động theo mô hình có thẻ thành viên. Muốn vào mua hàng người ta phải mua thẻ trước, thường thì đóng phí theo năm. Nó không giống như siêu thị bình thường, họ bán hàng theo kiểu những gói lớn số lượng nhiều, hướng đến các gia đình mua dùng cho cả tuần hoặc cả tháng. Giá mỗi món đồ thường rẻ vì bán nhiều và quay vòng nhanh. Điểm đặc biệt nhất của Costco là họ không sống nhờ tiền lãi trên từng món hàng. Phần lớn lợi nhuận của họ đến từ phí thẻ thành viên, nên nhiều sản phẩm được bán sát giá gốc, thậm chí còn có món chấp nhận lỗ. Vì vậy mới có chuyện ở Mỹ, gà quay chưa đầy 5 đô, hot dog 1,5 đô, rẻ đến mức khó tin. Nhưng những món này không phải để kiếm tiền, mà mục đích của nó thực chất để giữ chân khách và khiến khách phải quay trở lại một cách đều đặn. Vâng, con gà ở đây không phải là để lời lãi gì. Đây chính là điểm mấu chốt và cũng là chỗ nhiều người Việt Nam hay hiểu lầm nhất, đó là thế này. Ở Mỹ, gà quay trong siêu thị không phải là món để kiếm tiền, nghe hơi ngược đời nhưng đó lại là sự thật. Những chuỗi bán lẻ lớn như là Costco bán gà quay với một mục tiêu rất rõ ràng, đó là kéo bạn bước chân vào cửa hàng trở lại. Người Mỹ có một khái niệm gọi là một món hàng chấp nhận bán lỗ, miễn sao nó đủ hấp dẫn để dụ khách tới. Con gà quay 4,99 đô chính là kiểu hàng như vậy. Nó giống như cái bánh mì ở trong Big C ngày xưa. Họ biết rất rõ rằng bán riêng con gà đó thì không có lãi, thậm chí là lỗ. Nhưng đổi lại, mỗi tuần họ kéo được hàng triệu lượt khách ghé qua siêu thị. Và một khi đã vào trong rồi thì gần như không ai mua đúng một con gà rồi quay lưng ra đi. Thực tế ở Mỹ, đi siêu thị thường là đi kiểu mua cho cả tuần. Ban đầu chỉ định mua con gà vì ăn tối, nhưng lượn thêm vài vòng vài lối thì hình như là đã quên lối về và lạc vào đâu đó. Rồi xe đẩy đã có sữa, bơ, phô mai, thịt bò, cá hồi, đồ đông lạnh, snack, nước ngọt, rồi cả chục cuộn giấy vệ sinh. Đến lúc ra quầy tính tiền, hóa đơn vài trăm đô la Mỹ là chuyện rất bình thường. Lúc đó con gà quay gần như bị chìm nghỉm trong đống hàng hóa phía sau. Nói nôm na như thế này, con gà nó chỉ là cái cớ, là cái vé vào cửa. Còn tiền thật, lợi nhuận thật thì nằm hết trong cái giỏ hàng mà bạn đẩy ra khỏi siêu thị. Ở Việt Nam thì câu chuyện này khác hẳn. Gà quay ngoài cửa hàng hay trong siêu thị thường là những món chính để mà kiếm tiền nên giá buộc phải cao. Không có chuyện bán một món lỗ rồi trông chờ bù lại bằng giấy vệ sinh, sữa hay là phô mai như mô hình ở bên Mỹ. Hai cách làm kinh doanh khác nhau nên giá con gà cũng khác nhau một trời một vực. Rồi, như vậy là chúng ta đã có lý do tại sao họ chấp nhận bán rẻ con gà. Nhưng họ thực sự có bị lỗ nhiều hay không? Hay có những lý do để mà bán rẻ? Bởi vì muốn gà rẻ thì có một điều gần như bắt buộc, phải bán được số lượng cực kỳ lớn. Đây là điểm mang tính quyết định và cũng là thứ tạo ra khoảng cách rất xa giữa Mỹ và Việt Nam. Mỹ là quốc gia hơn 330 triệu dân và gà ở đây không phải là một món đặc biệt, cũng không phải là thứ để đãi khách giống như ở Việt Nam. Nó là thực phẩm nền tảng, ăn hàng ngày, ăn quanh năm. Người Mỹ ăn gà theo đủ cách, gà rán, gà nướng, gà quay, gà xé sợi, gà đóng hộp, gà đông lạnh, vân vân và vân vân. Gà xuất hiện từ bữa sáng, bữa trưa cho tới bữa tối, từ nhà riêng cho tới căng tin, trường học và bệnh viện. Khi một chuỗi bán lẻ xác định rằng mỗi năm họ có thể bán hàng trăm triệu con gà thì toàn bộ bài toán chi phí lập tức sẽ thay đổi. Thức ăn chăn nuôi mua với khối lượng khổng lồ sẽ rẻ hơn, con giống đặt số lượng lớn cũng sẽ rẻ hơn. Giết mổ, đóng gói, vận chuyển cũng rẻ hơn vì chạy liên tục không bị gián đoạn. Tất cả đều được đè xuống nhờ quy mô lớn. Trong khi đó ở Việt Nam, phần lớn gà quay lại được làm theo kiểu nhỏ lẻ. Mỗi cửa hàng, mỗi quầy mua gà từ nhiều nguồn khác nhau, lúc được giá lúc không, sản lượng không cao, chi phí đầu vào biến động. Nên mỗi con gà phải gánh rất nhiều thứ từ tiền vận chuyển, hao hụt đến chi phí mặt bằng và nhân công. Với cách làm đó, giá gà rất khó để mà rẻ. Một điểm khác biệt rất lớn nữa nằm ở cách nuôi gà. Ở Mỹ thì gà thịt gần như được nuôi hoàn toàn theo mô hình công nghiệp hóa đô thị. Trang trại gà ở Mỹ không phải là vài trăm hay vài nghìn con mà là hàng chục nghìn, thậm chí hàng trăm nghìn con trong một khu nuôi. Chuồng trại được thiết kế khép kín, mọi thứ từ thức ăn, nước uống, ánh sáng, nhiệt độ đều được điều khiển tự động. Gà lớn lên theo đúng chu kỳ, đúng trọng lượng, đúng thời gian dự kiến. Nhờ vậy chi phí trên mỗi con gà được hạ xuống mức rất thấp, thấp hơn nhiều so với tưởng tượng của những người nghĩ. Đó là lương ở Mỹ cao thì gà ở Mỹ nó cũng phải đắt.
Ở Việt Nam thì hoàn toàn khác. Gà ta thường được nuôi thả vườn, thời gian dài, tốn công chăm sóc. Gà công nghiệp dù có nhưng quy mô vẫn nhỏ hơn nhiều so với Mỹ. Chuỗi cung ứng lại bị chia cắt qua khâu trung gian, khiến chi phí đội lên ở mỗi bước. Gà ta phải nói là ăn ngon chắc thịt, hợp khẩu vị nhiều người. Nhưng ngon thì phải đắt. Còn gà Mỹ được nuôi với mục tiêu làm thực phẩm đại trà, nên ưu tiên số 1 không phải là đậm vị hay là ngon, mà là giá phải thấp, ổn định, nuôi nhanh, bán nhanh. Hai mục tiêu khác nhau thì con gà sinh ra cũng khác nhau, và giá bán ở Mỹ vì thế cũng rất là cạnh tranh. Nhưng chuyện chưa dừng lại ở đó. Nếu Costco chỉ dừng lại ở việc mua gà từ các hãng chăn nuôi bên ngoài thì gà ở Mỹ vẫn rẻ thật, nhưng chưa thể rẻ đến mức giữ nguyên 4,99 đô la Mỹ trong suốt nhiều năm lạm phát. Bước ngoặt thực sự nằm ở chỗ Costco không chấp nhận phụ thuộc hoàn toàn vào người khác mà họ tự nhảy vào nuôi gà. Năm 2019 thì họ đã bỏ ra 450 triệu đô la Mỹ để xây một tổ hợp chăn nuôi chế biến gà quy mô lớn. Từ thời điểm đó, họ dần nắm quyền kiểm soát gần như toàn bộ hành trình của con gà. Từ lúc còn là trứng, ăn gì, lớn lên ra sao, cho đến khi được quay chín và đặt lên kệ ở trong siêu thị. Khi tự làm chủ chuỗi này, Costco có thể tiết kiệm từng đồng lẻ trên mỗi con gà. Mỗi con chỉ bớt đi vài chục xu thì nghe chẳng đáng bao nhiêu, nhưng khi nhân lên hàng trăm triệu con mỗi năm, số tiền tiết kiệm trở thành hàng chục triệu đô la Mỹ. Đây là tư duy rất thực dụng của tư bản Mỹ. Muốn bán rẻ một năm thì dễ, nhưng muốn bán rẻ cả chục năm liền thì phải kiểm soát tận gốc. Không làm chủ được nguồn cung, sớm muộn cũng bị đẩy giá và bị bóp cổ. Costco chọn cách đi đường dài, chậm mà chắc, nhưng đủ sức giữ giá con gà quay như một biểu tượng của siêu thị. Và một điểm cực kỳ quan trọng mà nếu bỏ qua thì sẽ không thể hiểu được mô hình của Costco, đó là họ không sống bằng bán gà. Con gà chỉ là phần nổi rất nhỏ trong bức tranh tài chính của họ. Phần lớn lợi nhuận đến từ phí thành viên hàng năm và doanh thu khổng lồ từ hàng nghìn mặt hàng khác trong siêu thị. Chính nguồn thu nền tảng này cho phép họ thoải mái giữ giá gà ở mức thấp mà không cần căng não tính xem mỗi con gà lãi được bao nhiêu. Với họ chỉ cần khách còn đến cửa hàng đều đặn, đến siêu thị đều đặn, còn duy trì thẻ thành viên thì con gà có lỗ một tí cũng không phải là vấn đề sống còn. Ở Việt Nam thì hoàn toàn khác. Và cuối cùng cũng rất quan trọng, đó là văn hóa tiêu dùng. Người Mỹ quen với việc mua đồ ăn sẵn, ăn nhanh, ăn tiện. Với họ, gà quay trong siêu thị là một bữa ăn hợp lý sau giờ làm, chứ không phải là thứ để cân nhắc xem có đủ ngon, đủ chất hay là đủ sang hay không. Họ cũng không quá khắt khe chuyện gà phải là gà ta hay là gà thả vườn. Gà công nghiệp, miễn sạch, đủ dinh dưỡng, tiện lợi và rẻ là chấp nhận được. Người Việt thì khác. Trong suy nghĩ của nhiều gia đình, gà ta vẫn là một chuẩn mực của ngon, bổ, sạch. Gà công nghiệp thường bị nhìn bằng ánh mắt dè chừng. Chính kỳ vọng rất cao vào con gà khiến nó rất khó mà rẻ. Nói thẳng ra thì gà Mỹ rẻ vì người Mỹ chấp nhận gà công nghiệp như một phần bình thường của cuộc sống. Còn người Việt Nam thì thường muốn lúc nào cũng phải ngon, sạch và rẻ. Mà trong thực tế, ba điều đó hiếm khi đi cùng nhau. Đã ngon, đã sạch chắc chắn là không rẻ. Vì thế con gà quay 4,99 đô ở Mỹ không chỉ là câu chuyện về con gà hay câu chuyện về siêu thị. Nó phản ánh cả cách một đất nước đang tổ chức sản xuất, tiêu dùng, chấp nhận đánh đổi và một bài toán kinh doanh. Và chính những điều đó mới là thứ quyết định giá của con gà, chứ không phải là bản thân con gà ấy. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.